Hello anh em, mình là Sỏi Đầy. Chào mừng anh em đã quay trở lại Maximon Gaming. Hôm nay, Maximon sẽ cùng anh em khám phá một câu chuyện tình cảm thanh xuân học đường trong trò chơi Doki Doki Literature Club. Nhìn thì có vẻ như phần nội dung khá là mà lem đúng không nào? Nhưng khoan đưa tay vào quần vội các đồng chí của tôi ơi. Thật ra, Doki Doki lại là một game kinh dị khá nổi tiếng về mức độ ám ảnh, đồng thời chứa đựng nhiều hình ảnh kinh dị và ngôn từ bạo lực. Nhưng muốn biết Doki Doki nặng đồ tới mức độ nào thì hãy cùng Maximon trải nghiệm đã nhé. Trước khi bắt đầu, dĩ nhiên sẽ là chuyên mục đố vui lên TV dành cho fan cứng. Trong game, người chơi sẽ đóng vai một thằng FA số hưởng và có thể cua tổng cộng bao nhiêu cô gái. Ngoài ra, có một lưu ý cuối cùng nữa, đó là hãy đảm bảo bản thân thật tỉnh táo và đừng để nó ảnh hưởng đến tâm lý của anh em trong lúc xem video nhé. Bu đông địch thúi là câu nói dân gian mà ông bà ta từ đời nay sang đời khác truyền tay nhau bảo tồn qua từng thế hệ. Địch là một nghệ thuật, nhưng dưới chỉ thị 16 cộng thời đại Covid, địch có thúi hay thâm thúy tới đâu cũng chỉ có mình hửi. Ở nhà quá lâu rồi khiến cho con người ta thèm cái cảm giác nín thở vì mùi rắm thối ngoài tiệm net hay trong phòng kính máy lạnh. Nói đùa chứ thật ra cái mình đang thèm thuồng không phải là cái mùi khí cửa hậu của người khác, mà là mùi hôi nách, mùi thuốc lá, mà là cảm giác được ở gần các anh em cùng nhau cày game và kề vai sát cánh. Một trải nghiệm tuy cũng bu đông nhưng không hề địch thúi. Vậy thì giờ phải làm sao? Chơi MMORPG chứ sao? Anh em không biết MMORPG là gì à? Đó là một thể loại game nhập vai mà tất cả người chơi online đều có thể nhìn thấy nhau đi lại trong một thế giới ảo. Một nơi lý tưởng cho các game thủ thỏa thích bu đông trên mạng, nhưng bản thân thì vẫn thoải mái ngồi tự mình hít hà các loại mùi mà không sợ Covid. Và sắp tới đây, một con game MMORPG 3D chuyển sinh thế giới fantasy mới sẽ được ra mắt tại thị trường Việt Nam, mang tên VNG Cloud Song. Wow. Thế giới ảo mộng đầy phép thuật của Cloud Song sẽ cho phép anh em nhập vai vào các nhân vật đậm chất Trung Cổ để vừa bảo vệ hòa bình thế giới, vừa hóa trai xinh gái đẹp một cách ngây ngất lòng người. Chưa hết, cũng như đội hỏa tiễn đầy khả ái nhưng sẽ không thể toàn vẹn nếu như thiếu đi chú pet mèo. Các kỳ tài hảo hán của Cloud Song sẽ tạo riêng cho mình những chú pet trung thành để cùng đồng hành. Từ mèo bông mập, panda mập, gấu băng mập đến thỏ tuyết mập. Chơi xong game này đảm bảo anh em đổi gu mình dây thành gu mập luôn. Mà anh em đừng có chơi game chỉ vì mình giới thiệu, hãy chơi nó vì nó miễn phí mà còn được tặng quà nữa chứ. Đăng ký ngay từ bây giờ bằng cách truy cập vào trang chủ của nhà phát hành để tham gia những quà đặc sắc. Link sẽ được đính kèm bên dưới comment và phần mô tả. Tác dụng phụ của game bao gồm nghiện, quên ăn, thiếu ngủ, viêm màu bao. Trong chỉ định cho em dưới tuổi mầm non và phụ nữ mang thai hoặc đang cho con bú. Đọc kỹ được hoãn trước khi sử dụng. Trong Doki Doki Literature Club, chúng ta dĩ nhiên sẽ là nam chính, tạm gọi là Sói nha. Đồng thời có một cô bạn thời thơ ấu vô cùng cute phô mày què tên là Sayori. Một đoạn opening khá là điển hình trong các anime và manga nhỉ. Ngay sau đó, Sayori sẽ mời Sói tham gia vào câu lạc bộ văn học của trường. Anh em biết đấy, sử văn chương toàn 3 với 4 xếp hàng thì việc tham gia vào câu lạc bộ văn học nghe cứ như một cực hình vậy. Mà thôi, vì gái quên thân, vì muốn thoát kiếp FA mà phải đánh vượt trình, thằng Sói nó cũng quyết định chui đầu vào rọ. Tại đây, cậu được gặp gỡ các thành viên nữ khác với những tính cách khác nhau trong câu lạc bộ, như cô nàng Natsuki, loli tinh nghịch và thích cà khịa, Yuri rụt rè nhút nhát nhưng dễ thương, và chủ tịch câu lạc bộ Monica đúng chuẩn crush quốc dân. Thế là thằng Sói bắt đầu cuộc sống học đường đẹp như trong mơ, cùng dàn harem khiến bao thằng con trai khác phải thèm thuồng. Tuy nhiên, ngỡ đâu sắp trở thành một fuckboy thì chợt nhớ ra đây không phải game 18 cộng, và câu nói đời là để khổ giờ đây mới bắt đầu. Mọi thứ dần trở nên kỳ quặc khi câu lạc bộ phải chuẩn bị cho kỳ lễ hội trường sắp tới. Lúc này, Sói cũng gần như xác định được nàng thơ của mình sẽ là ai. Nhưng dù cho cậu chọn ai đi chăng nữa, cô bạn thanh mai trúc mã Sayori cũng sẽ bắt đầu có những hành xử kỳ lạ. Cô đột ngột nói với cậu bạn thân rằng những gì cậu thấy từ cô từ trước đến nay thật ra chỉ là một màn kịch. Cô không phải là một cô gái vui vẻ hoạt bát, mà thật ra cô luôn nghĩ đến cái chết và cảm thấy cuộc đời rất vô nghĩa. Cho ai chưa biết thì đây là những dấu hiệu điển hình của bệnh trầm cảm. Sau đó, Sayori bày tỏ tình cảm với Sói, khiến thằng bé trở nên khó xử và buộc phải đưa ra lựa chọn chấp nhận tình cảm của Sayori hay mãi mãi chỉ là bạn thân của nhau. Nhưng có lựa chọn như thế nào đi chăng nữa thì cũng chỉ có một kết quả xảy ra. Vào ngày hôm sau, Sói đến câu lạc bộ và đọc lại những bài thơ mọi người đã chuẩn bị cho lễ hội trường. Tuy nhiên, chỉ riêng bài thơ của Sayori bỗng nhiên bị thay thế bằng một mẩu giấy bệnh hoạn.
Nội dung trên tờ giấy liên tục nói với một ai đó, có lẽ là với chính thằng sói, rằng hãy biến ra khỏi đầu cô. Lúc này, sói vô cùng lo lắng cho Sayori, thậm chí cô bé còn không thèm đến câu lạc bộ. Khi thấy Sayori không trả lời tin nhắn, cậu liền chạy đến nhà cô và phát hiện ra cô bé đã treo cổ. Game đột ngột kết thúc tại đây rồi tự động restart. Màn hình chính của game lúc này cũng không còn Sayori nữa. Những dữ liệu và màn chơi trước cũng hoàn toàn biến mất, buộc chúng ta phải chơi lại từ đầu. Rồi, tới công chuyện rồi đây. Trong lần chơi thứ hai này, sói không hề gặp được Sayori, hay đúng hơn là sự tồn tại của cô bé đã bị xóa bỏ. Tên và hình ảnh của Sayori liên tục bị lỗi và không thể nhìn thấy được. Bất cứ những gì sót lại có liên quan đến cô dường như chỉ khiến cho trò chơi bị trục trặc. Những đoạn hội thoại liên quan đến Sayori cũng bị biến đổi thành những ký tự kỳ lạ giống như lỗi game. Những hiện tượng kỳ lạ ngày một nhiều. Những đoạn hội thoại trong sáng bị thay thế bằng những nội dung đen tối và tiêu cực. Sự tranh cãi giữa các cô gái cũng trở nên gay gắt hơn, đôi lúc gần như điên loạn, và mặt tối của từng nhân vật lần lượt lộ rõ ra. Yuri thực chất là một kẻ tâm thần bị ám ảnh tự ngược đãi. Cô ta sẽ luôn nói những thứ máu me khiến chúng ta rợn tóc gáy. Còn Natsuki thì tiết lộ quá khứ đáng sợ của mình về người cha bạo hành, cùng thứ phức cảm trái đạo đức dành cho cha mình. Sau đó là sự chiếm hữu quá đà cô ta dành cho thằng sói. Thiên đường ngọt ngào của sói dần biến thành một cơn ác mộng thực sự. Và điều khiến người chơi cảm thấy sợ hãi chính là việc trò chơi biết toàn bộ những gì anh em đang làm. Thay vì là một game dating sim dễ thương nhẹ nhàng, Doki Doki Literature Club ngày càng trở nên đáng sợ hơn sau mỗi lần chơi lại. Nỗi sợ hãi này được dấy lên một cách tự nhiên bên trong người chơi khi những yếu tố quái đản liên tục xuất hiện trong game. Từ những thứ nhỏ nhặt như một vài lỗi hình ảnh, và đỉnh điểm nhất chính là khi nó tước đoạt luôn quyền lựa chọn của người chơi. Sự thật lúc này mới được phơi bày. Thế lực điều khiển Doki Doki chính là nhân vật Monika. Cô ta là một yandere chính hiệu, là kẻ đứng sau mọi kết thúc để triệt tiêu toàn bộ những đối thủ khác. Một thành sói chỉ có thể chọn cô ta mà thôi. Và anh em có biết một trong những cảm giác đáng sợ nhất con người phải đối mặt là gì không? Hãy thử tưởng tượng một sáng thức giấc, nhưng anh em không thể điều khiển được tay chân mình nữa. Chính là nó, cảm giác bất lực khi mất đi quyền tự chủ, quyền điều khiển bản thân. Đó sẽ là thứ cảm xúc tràn ngập bên trong người chơi khi Monika hoàn toàn chiếm luôn quyền điều khiển. Cô ta sẽ biến toàn bộ thế giới trong Doki Doki Literature Club thành một vũ trụ xoay quanh mình. Thấy sợ chưa? Chưa hả? Vậy anh em sẽ cảm thấy ra sao khi cô ta thú nhận tình cảm của mình dành cho người chơi không phải chỉ dưới danh phận một nhân vật ảo, mà lại là tình cảm giữa người với người? Điều khiến Doki Doki gây ám ảnh chính là vì nhân vật trong game dần trở nên quyền năng hơn cả người chơi. Chỉ thua nút restart mấy. Nhiều người chơi khác nói rằng khi họ dùng thiết bị quay phim hay livestream trực tiếp các màn chơi, thì ở phân đoạn cuối cùng, Monika sẽ chào tất cả những khán giả đang theo dõi màn trình diễn của cô. Cách duy nhất để kết thúc game đó là xóa hẳn dữ liệu của Monika ra khỏi thư mục cài đặt của máy. Nhưng chưa dừng tại đó, bởi vì còn nhiều bí mật khác anh em sẽ dần khám phá thêm trong game. Chẳng hạn như anh em lập tức xóa file của Monika ngay khi vừa cài game xong, game vẫn sẽ khởi động bình thường. Nhưng khi vào game, Sayori sẽ la hét rồi ngay lập tức bị treo cổ. Màn hình với cảnh treo cổ này sẽ đứng yên tới 10 phút và một dòng chữ nhỏ sẽ hiện ra: Now everyone can be happy. Bây giờ tất cả mọi người có thể hạnh phúc. Hay nếu anh em vào thư mục game, đổi đuôi file của các nhân vật Sayori, Monika, Natsuki và Yuri thì lần lượt Sayori.ogg sẽ phát ra một tiếng rè chói tai. Monika.png và Natsuki.png sẽ là hai hình ảnh quái đản. Còn Yuri.txt sẽ cho ra một đoạn mã hóa mà sau khi xử lý bằng Base 64, nó sẽ cho ra nội dung kể về câu chuyện một cô gái sát nhân 19 tuổi. Nhưng đừng lo, ít ra thì vẫn tồn tại một happy ending duy nhất cho anh em. Nó chỉ mở ra khi người chơi có thể mở toàn bộ các nhánh cốt truyện mà Sayori vẫn chưa tự sát. Lúc đó, ba cô gái kia sẽ biến mất, để lại Sayori làm chủ tịch câu lạc bộ. Khi ấy, Sayori sẽ nói lời cảm ơn với người chơi vì đã ở lại đến lúc cuối cùng. Cô biết mọi thứ sắp kết thúc và người chơi sẽ rời đi, nhưng câu lạc bộ cùng các cô gái vẫn sẽ chờ đợi một ngày nào đó chúng ta quay lại. Cuối cùng sẽ là bức thư của giám đốc phát triển Dan Salvatore vì đã cố gắng hoàn thành trò chơi theo hướng tốt đẹp nhất. Trong bản mở rộng DLC mới phát hành gần đây nhất mang tên Doki Doki Literature Club Plus, chúng ta sẽ quay ngược lại thời điểm câu lạc bộ văn học chỉ vừa mới được thành lập. Từ đây,
chúng ta sẽ được tìm hiểu sâu hơn về tính cách của từng nhân vật trong game. Monica luôn ám ảnh với việc bản thân phải trở nên hoàn hảo, phải dẫn dắt mọi người có được niềm vui, hạnh phúc. Điều đó dĩ nhiên trở thành một áp lực vô hình, khiến cô nàng vô tình trở thành trung tâm của mọi sự chú ý, khiến bạn bè chẳng những không được vui vẻ mà còn phải lo lắng an ủi cô. Sayori thì ngược lại, phải nói là gần như trái ngược hoàn toàn với Monica. Lúc nào cô nàng cũng đặt suy nghĩ của người khác lên trên cùng. Chính vì lẽ đó, Sayori thường hay có những suy nghĩ không hay về bản thân mình, lo lắng rằng mọi người sẽ đánh mất niềm vui, đánh mất cơ hội phát triển của họ để tốn thời gian lo lắng cho cô. Đôi khi cô nghĩ rằng nếu như mình biến mất thì mọi người sẽ không cần phải lo lắng cho mình nữa. Còn Yuri thì tự đánh giá bản thân là một người kỳ quái và hay ngượng ngùng. Cô không biết làm sao để kết nối, tương tác với mọi người để có thể cư xử như một người bình thường. Và trên hết, việc bản thân không thể hòa nhập khiến cô bé cảm thấy rắc rối mỗi khi người khác đối xử tốt với cô. Họ khiến cô lầm tưởng rằng họ chỉ đang thương hại cho sự yếu đuối của cô. Và cuối cùng là Natsuki, người lúc nào cũng tự trách móc bản thân. Cô lo sợ sẽ làm phiền người khác, lo sợ rằng mình không có điểm nào tốt, lo sợ mình không đủ tư cách để kết bạn. Vì lẽ đó, cô lúc nào cũng cố gắng che giấu cảm xúc của bản thân. Mỗi khi làm việc gì, cô đều cố gắng hết mình để lấy lòng người khác. Có lẽ vì là những con người có những góc khuất lớn như vậy, cho nên cả 4 cô gái đều chọn câu lạc bộ văn học để lẫn trốn, tìm những vần thơ để xoa dịu vết thương của mình. Tóm lại thì Doki Doki có điểm gì ấn tượng? Theo Maximon thấy, Doki Doki không hẳn là một game có cốt truyện hay, nếu không muốn nói là khá bình thường. Còn xét về độ kinh dị thì cũng không thuộc mức đáng sợ đến nỗi phải đóng bỉm như Silent Hill, Fatal Frame hay một số tượng đài khác. Thế nhưng, điểm đặc sắc của Doki Doki chính là cách xây dựng tuyến truyện phá vỡ bức tường thứ tư, để cho nhân vật trong game thực sự tương tác được với người chơi. Nó không chỉ thừa nhận sự tồn tại của người chơi, mà còn sử dụng những cơ chế và tâm lý học để điều khiển những kỳ vọng của game thủ, khi chúng ta phải đặt ra câu hỏi đâu là game, đâu là thực tại. Tuy nhiên, thành công của Doki Doki chỉ nằm trên PC, bởi vì các thiết bị console như Xbox hay PlayStation có cấu trúc khá khác biệt với máy tính. Vì vậy, để tạo ra trải nghiệm tương tự, nhà phát triển đã tạo ra một giả lập PC ngay trên giao diện console. Nhưng cũng vì thế mà Doki Doki bỗng trở nên nhạt đi rất nhiều. Bởi vì trên PC, chúng ta buộc phải thoát game để tương tác với những file, tạo ra cảm giác như game đang hack PC của mình. Monica đang chủ động kiểm soát. Vậy thì ngược lại, từ giả lập PC trong giao diện console, người chơi thừa sức biết rằng Monica chỉ là một nhân vật ảo và game chỉ là game, không hơn không kém. Đến đây, thay vì phân tích xoay quanh những bí ẩn rê rợn vốn đã có rất nhiều người nói đến, Maximon sẽ xoáy sâu một chút vào ý nghĩa của game muốn truyền tải, đặc biệt là qua bản DLC gần đây. Anh em có thể thấy, mỗi nhân vật trong Doki Doki đều có mặt sáng và mặt tối trong tính cách của mình. Và đó cũng là những bệnh lý thường gặp trong xã hội, như bệnh trầm cảm, hội chứng xa lánh cộng đồng, vân vân và mây mây. Nhưng làm sao để chữa được những căn bệnh này và tái hòa nhập với xã hội mới là quan trọng. Sự xuất hiện ban đầu của từng nhân vật trong câu lạc bộ văn học để lại rất nhiều khúc mắc và mâu thuẫn với các thành viên khác. Nhưng thông qua những cuộc trò chuyện, những hoạt động tập thể, các cô gái dần thấu hiểu nhau hơn và hoàn thiện được bản thân mình hơn. Đặc biệt, có 6 đặc điểm chính có thể xem là cần thiết để xây dựng mối quan hệ, xây dựng tình bạn gắn kết. 6 điểm này cũng được Dan Salvatore gợi ý thông qua tên của 6 câu chuyện nhỏ trong bản DLC mới phát hành. Đó là tin tưởng, thấu hiểu, tôn trọng, cân bằng, phản chiếu và yêu thương bản thân. Có lẽ lời nhắn nhủ của Dan khá rõ ràng rồi nhỉ? Và đó là tất cả những gì Maximon khám phá được từ Doki Doki Literature Club. Nếu anh em có thông tin nào bổ sung thì hãy comment bên dưới nhé. Đừng quên like và subscribe cho Maximon để theo dõi video mới sớm nhất, cũng như tham gia Discord để cùng nhau bàn luận. Hẹn gặp lại anh em trong video sau.